Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Nhất quỷ nhì ma thứ ba học trò là câu nói quen thuộc dành để miêu tả độ quậy và nghịch ngợm của lứa tuổi học sinh. Chính vì vậy, việc phạm lỗi và bị viết kiểm điểm là điều vô cùng quen thuộc mà nhiều bạn học sinh từng trải qua. Thế nhưng điều đáng nói là đi liền với đầu óc hoạt bát, nhạy bén trong học tập, các em còn khiến các thầy cô phải bó tay toan tập với những bạn kiểm điểm có 102. Chắc chắn các bạn ai cũng đã từng viết kiểm điểm đúng không nào? Vậy thì để xem liệu các bạn có vượt qua được độ lầy lội và bá đạo của những học sinh trong video hôm nay khi viết kiểm điểm. Còn bây giờ, mời các bạn cùng đến với video thầy giáo rối nào với 7 bạn kiểm điểm bá đạo của học sinh Việt Nam nhé. 7. Lời hứa bá đạo của học sinh. Dù phải viết bản kiểm điểm để tự khiển trách lại lỗi lầm của bản thân, thế nhưng với những cô cậu học trò, đây cũng là nơi có thể thỏa sức bày tỏ sự hài hước, sáng tạo đến cạn lời của mình. Ví như cô học trò này không chỉ khẩn khoản nhận lỗi về hành động đi học trễ của mình, nữ sinh này còn viết thêm lời hứa khiến cư dân mạng cười bò. Cụ thể, em xin làm bản kiểm điểm này vì lý do đi học trễ vào sáng thứ Hai. Em xin hứa sẽ không tái phạm. Nếu còn tái phạm, em sẽ nghỉ học vào ngày hôm đó. Phải nói rằng lời cam kết của cô bạn này quá bá đạo. Đáng lẽ ra, cô bạn nên hứa sẽ không bao giờ đi muộn nữa. Đằng này cô bạn lại chốt sẽ nghỉ luôn nếu hôm đó đi học muộn. Như vậy chẳng phải tội chồng thêm tội hay sao? Có lẽ bản kiểm điểm đã khiến giáo viên chủ nhiệm phải cạn lời, còn cư dân mạng thì được một trận cười ra hồn. Thế nhưng nhiều người vẫn tán đồng với lý lẽ nghe có vẻ hợp lý và cực kỳ thuyết phục đấy chứ. Câu chuyện này cũng giống kiểu bạn hứa học bài, chép bài đầy đủ khi xin nghỉ học. Nhưng ngày hôm sau khi giáo viên giao bài thì học sinh lại nói hôm đó em nghỉ học. Trong tình huống này, nếu bạn là giáo viên, bạn sẽ xử lý như thế nào? Sáu. Viết kiểm điểm vẫn chưa biết lý do. Bản kiểm điểm có lẽ chẳng xa lạ gì với hội nhất quỷ nhì ma, vì với độ nghịch ngợm của mình thì mắc lỗi là điều dễ hiểu. Tuy nhiên không thiếu những trường hợp bị giáo viên phạt rồi mà học sinh vẫn lầy lội khiến ai nấy dở khóc dở cười. Như trường hợp của bạn học trò được cho là đã học lớp 11 này. Lý do em viết đơn này vì thứ Ba, em nghỉ học chuyên đề. Lý do em nghỉ là vì em không hề nhớ vì sao hôm đấy em nghỉ. Em viết bản kiểm điểm này mong cô tha thứ. Em hứa sẽ không tái phạm nữa. Thật là một lý do theo cái kiểu tôi buồn không hiểu vì sao tôi buồn. Và bạn học trò này thì không hề nhớ vì sao hôm đấy em nghỉ. Một lý do được dân mạng cho rằng quá thuyết phục vì bị mắc chứng hay quên. Thế mới biết không gì là không thể với một bộ óc đầy linh hoạt. Nhưng đôi lúc cũng bị mắc chứng mất ký ức tạm thời của các bạn học sinh. 5. Bạn kiểm điểm học sinh lương lẹo. Có lẽ việc phải viết bản kiểm điểm là chuyện bình thường như ở phường đối với những ai đã từng ngồi trên ghế nhà trường. Nhưng không biết khi các bạn vi phạm và viết kiểm điểm có thể khiến các giáo viên rối não như những bạn mà Emin sẽ giới thiệu trong video này hay không? Mỗi lần vi phạm điều gì, các bạn học sinh luôn có lý do để biện minh theo một cách rất dễ thương, đến mức thầy cô không nỡ phạt như trường hợp dưới đây. Nữ sinh dùng điện thoại trong giờ kiểm tra môn ngữ văn viết bản kiểm điểm, cho rằng bản thân chỉ dùng để soi gương xem mình xinh đẹp chưa trước khi làm bài kiểm tra. Trong bản kiểm điểm, nữ sinh cũng liên tục tự khen mình xinh đẹp và khen cả cô giáo hiền từ nhân hậu. Cái lý do viết bản kiểm điểm dài lê thê không hề liên quan theo kiểu đánh lạc hướng đối phương. Còn bản kiểm điểm của một học sinh trường Lương Văn Can, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh đã nhận về nhiều ý kiến trái chiều vì thêm vào lý do em không hề vô lễ mà tại thầy bắt viết, trong khi bản tự kiểm điểm đầy ai oán của một bạn học sinh lớp 4 với ngôn từ ngô nghê, thật thà đã khiến cho thầy cô nhận được rơi vào tình thế dở khóc dở cười bởi sự lương lẹo hết nấc đáng yêu. Còn người đọc thì phải ôm bụng cười nghiêng ngã trước những dòng chữ ngây thơ, mộc mạc nhưng đầy cảm xúc của chủ nhân bản kiểm điểm. 4. Bản kiểm điểm của học sinh lớp 2. Mỗi lần mắc lỗi, các bạn học sinh thường sẽ phải viết bản kiểm điểm để xin lỗi thầy cô giáo bộ môn, thầy cô chủ nhiệm và cả bạn bè lớp. Bên dưới bản kiểm điểm thường sẽ là cam kết của học sinh, hứa hẹn không bao giờ tái phạm, nếu tái phạm sẽ chịu mọi hình phạt của thầy cô và nhà trường. Thế nhưng bạn học sinh dưới đây lại khiến cộng đồng mạng cười chảy nước mắt vì lời hứa đến ngô nghê của mình. Câu chuyện vui này xảy ra ở một bạn học sinh lớp 2 mắc lỗi, không vào ngủ mà lại ra sân chơi. Cô thấy vậy gọi lên bục giảng, con xin lỗi ba mẹ, con hứa sẽ không như thế nữa. Nếu như bị một lần nữa thì con sẽ tự giác ra khỏi nhà và đi ở nơi khác. Các bạn cũng đang cười đúng không nào? Bé đáng yêu đến thế là cùng. 3. Khi học sinh chuyên văn viết kiểm điểm. Bất kỳ ai từng trải qua thời học sinh cũng đều có chung nỗi sợ việc kiểm tra bài cũ, kiểm tra 15 phút bất chợt, vân vân. Trong đó không thể nhắc đến hình phạt, viết bản kiểm điểm nếu chẳng may bị giáo viên bắt lỗi.
Thông thường, một bản kiểm điểm sẽ chỉ dành một mặt giấy học sinh và tội trạng được trình bày chỉ trong vài dòng là hết. Tuy nhiên, nhắc quỷ nhì ma thứ ba học trò, câu này quả không sai khi cậu học sinh lớp 12 A9, trường Trung học phổ thông Chương Mỹ A, Hà Nội đã biến hóa bản kiểm điểm vốn ngắn gọn, trang nghiêm thành một án thi văn hài hước dài gần 3 trang giấy, kể lể tội trạng bằng giọng điệu hóm hình khiến cả lớp chỉ biết lăn ra cười. Thật ra thì lý do anh chàng bị viết bản kiểm điểm đơn giản vì ngồi xem chim sẻ đi nắng, đánh AOE trong giờ học. Nhưng vì là một học sinh chuyên văn nên cậu đã viết bản kiểm điểm thơ văn lai láng. Quá ấn tượng với bản kiểm điểm của cậu bạn này. Cô giáo đã yêu cầu cậu đọc to trước lớp. Dĩ nhiên, cả lớp đã có một trận cười no bụng vì những lời lẽ quá dễ thương, hài hước. 2. Kiểm điểm vì mặc đồ lót quá nổi. Chắc hẳn cũng đã đôi lần bạn chứng kiến hình ảnh của một cô nàng dẫn chiếc áo xuyên thấu nhưng bên trong lại mặc đồ lót sáng màu rồi vô tư lượn lờ trên đường phố. Tuy nhiên rất khó để bắt gặp hình ảnh như thế trong học đường. Mặc dù vậy, cái gì cũng có tiền lệ của nó. Một nữ học sinh trung học phổ thông lớp 10 của một trường trung học phổ thông địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã khiến không ít người ngạc nhiên khi làm bản kiểm điểm với cái lỗi mà có lẽ là xưa nay chưa từng có, đó là mặc đồ lót có màu quá nổi bên trong áo dài trắng. Nguyên văn bản tường trình của nữ sinh như sau. Lý do em viết bản kiểm điểm này là vì vào sáng ngày 4 tháng 10 năm 2019, em đã vi phạm nội quy, mặc đồ lót màu nổi đến trường. Hôm đó em mặc áo dài màu trắng cùng với áo ngực màu đỏ và quần lót màu đen. Đến cổng trường thì em bị thầy giám thị bắt rồi đưa về cho cô xử lý. Em xin kiểm điểm hành vi của mình và hứa là sẽ không bao giờ tái phạm nữa. Cư dân mạng đã bán tiếng bán nghi về độ chân thực của lý do này. Nhưng dù sao thì đây cũng là một trong những bản kiểm điểm với lý do xưa nay hiếm. Theo bạn, việc ăn mặc như này của cô nữ sinh lớp 10 có đáng viết kiểm điểm hay không? 1. Trở thành ăn xin nếu tái phạm. Bản kiểm điểm của một cô bé ký tên Thùy Linh gửi mẹ không chỉ khiến mẹ cô bé phải bật cười mà cộng đồng mạng còn được fans stress bởi sự hồn nhiên, ngây thơ và không kém phần đáng yêu của cô bé. Nội dung bản kiểm điểm của Thùy Linh: có lẽ đây là lần cuối cùng con viết bản kiểm điểm hoặc bản tường trình. Lý do con viết bản kiểm điểm này là vì con đã đổ cơm vào thùng rác. Không những thế mà con còn đổ cơm ra ngoài cửa sổ, ăn chậm, học dốt, tắm bẩn và ngu ngơ, lề mề. Cho con xin lỗi mẹ và nếu chuyện này còn tái phạm lần nữa, con sẽ ra đường ăn xin. Phải nói là cô bé này có nét chữ rất đẹp với giọng văn ngô nghê và những lời thú tội quen thuộc thời thơ ấu, cùng với lời cam kết sẽ ra đường ăn xin nếu tái phạm. Bản kiểm điểm với những dòng chữ nắn nót và lời thú tội thành thật, dễ thương khiến ai đọc cũng cảm thấy thích thú. Hãy chia sẻ với mọi người về bản kiểm điểm có lý do ấn tượng nhất mà bạn từng viết khi còn đi học. Đừng quên bấm like và theo dõi kênh để chúng ta tiếp tục gặp nhau trong những video tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!